rồi mà xong mà. Không được Chỗ kia nó sâu quá, cái vực sâu quá đi xuống không được.
Ừ. Đã. Ừ. Ui da. Trời ơi. Ui, chết đầu lắm ạ. Kiếm được con nữa. Để nó đi. Để nó đi. Còn tiếp. Quá. Kiếm được con nữa đỡ. Con nữa về được rồi. Ôi trời ơi. Rồi. Khúc này trên này cứng quá nó không lôi cái cầu lên đúng rồi. Chát bự quá. Ôi trời, ôi trời. Ôi trời, ôi. Chát bự quá. Ôi trời, ôi trời. Ôi trời nè. Ôi trời. Đã quá, hai con. Hai con. Ôi da.
này thì ai mua bán. Mình ấy chứ hôm quá rồi bỏ đi câu miết rồi bỏ công việc ở nhà dọn cho nó sạch sẽ chứ, còn rau còn rết còn lên câu hoài vậy đâu bữa nào rảnh đi bữa rồi. Trời ơi cái rắn ghê thiệt á. Đó, nuôi cỡ này là đi quét, cỡ này đi quán là phải nhàn khó làm hết. Ông bà nói rồi, mình muốn nghèo qua đây nuôi vịt, vịt nó ăn quá nghèo quá. Khỏe quá rồi. Ít thôi chứ. Cả ký á. Có con lọt cái thùng. Nằm ngang, nằm bên dòng dưới này. Cả ký á. Rảnh đi câu. Đi bắt cái con biết. Mẹ luôn ăn. Bữa này đang cắm.
Bề nữa không va chạm tới ai hết, phiền tới ai, cầu theo cũng ai để xin theo, đừng có ai làm phiền tới mình là được rồi. Trời ơi, mở lên tương tương vậy luôn. Trời mở. Mở quá, mở quá. Đẹp quá. Ngồi đây ngắm trời ngắm trăng, ngắm cái dòng sông này, trời thú nhất rồi, sướng hơn chết. Ngon lắm. Quá lạ, thêm ăn nữa. Vậy là no thôi. Cá thì ương cá mà ớn nè. Ngon rồi. Trời là cực nhất, không ai dựng dậy gì tới mình hết, không mất lòng ai hết. Cứ thương mình khỏe hoài rồi. Tàn. Bự ghê.
Là con tiếp. Câu được 2 cá nướng ăn còn được. Đi câu dính được 2 cá nướng còn ăn ớn rồi còn đem về rộng. Hôm đi câu á, mẹ đi câu bỏ hết việc nhà, ở bên là rảnh này mới câu, thích quá, cái gì cho nó ngon ra chứ làm đi rồi luộc bỏ dầu vô nấu chéo ăn ngon. Giờ con nấu nướng gì cũng phải làm cái bếp đó chứ, làm cái bếp mới nấu được, cái nấu lại ăn quên có nó đổ ập là khỏi ăn luôn, nóng quá có đi làm cái bếp cái đó. Nấu nướng gì nấu chứ để nấu tùm lum đó nó đổ mất ăn cũng công trình, làm cái gì chắc cái đó. Làm cái bếp cái đó. Mát quá. Mệt quá. Bữa ra thoải mái rồi. Thôi đi nhờ cậy cực chân đã, đi nhờ phiền phức quá.
sần nước đây. Nó phiền ngại quá, không dám rửa cho lâu. Mát quá. Nghĩ cái lưng chút rồi đó, đơm đại chỗ này cho nó mát, kia vô phòng nóng lắm. Ý vậy. Trời quá. Quá ngon. Kiếm vương cách theo lại ngoài này không biết là ngoài tới chả hoàng tới nước rồi không biết là có ghen từ từ qua mấy người tới từ tính. Ui da nặng. Đá. Thế là
cho nó gọn cho nó cháy mẹ luôn. Được. Cầu để mấy ngày nay là tao thịt mày tao nấu chén cháo đã ăn.